Nhật Bản đợt này vào hè nắng quá. Bà Bông đi học về đúng lúc trời nắng gắt muốn xỉu luôn ấy. Nắng không? Đợi mẹ chạy vào nhà làm cho cốc nước giải nhiệt nhá. Đầu tiên là một quả cam này. Nhà mình là nghiện uống cái tép cam sần sật ấy, nên mình chịu khó ngồi bóc vỏ một tí. Bác nào mà ngại bóc ấy thì cứ để nguyên múi như thế, dằm ra vẫn ngon. Bóc xong cam thì mình lấy cái chảy dằm giã nát ra. Mình thích nhất là cái cảm giác dằm cam này luôn đấy. Nghe tiếng tép cam vỡ lách tách ra siêu đã tai luôn. Kể ra nghe cái tiếng này xong thấy trời nó cũng đỡ nắng hẳn. Đúng là cái công đoạn giải nghiệp mà mình thích nhất đấy. Xong cái mình đổ đầy đá viên vào này. Cho thêm một cốc sữa chua uống. Nhà bác nào có Yakult hoặc Probi đều được nha. Và cuối cùng là chốt hạ bằng một dòng Sprite tươi mát cho đầy cốc luôn nhá. Đấy, đơn giản lắm. Vị chua chua ngọt ngọt, mát mát, giải khát cực kỳ mê luôn ạ. Chị cả uống xong cái là xúi mẹ mở cửa hàng đi bán ngay lập tức. Mà cái tầm này chắc chỉ bán được cho 3 bố con nhà nó thôi ấy. Uống cũng ngon phết, các bác thử làm xem sao nhá. Mát.